Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh DNTV. Các bạn vừa mua camera iMount ở trên mạng về. Các bạn đang có ý định là sẽ lắp đặt camera và không cần phải gọi thợ. Các bạn đang muốn tự mình làm hết toàn bộ tất cả. Thì đây là video dành cho bạn. Rồi, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta có thể lắp đặt và cài đặt camera iMount chi tiết nhất. Rồi, bắt đầu. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu cách để chúng ta có thể lắp đặt được con camera iMount A32 này lên nhé. Rồi, mở hộp trước này. Trong hộp khi mở nó sẽ có một cuốn sách hướng dẫn này. Rồi, một cuốn sách nữa. Con camera này. Đó, đây là các phụ kiện đi kèm. Cam nào cũng vậy thôi, nó sẽ cấp gồm các phụ kiện đi sau. Đầu tiên là nguồn này ha. Rồi, ốc này, dây sạc này, chân đế này. Tất cả các con cam iMount dòng này đều sẽ có đầy đủ các phụ kiện đi kèm trong hộp như thế này. Bây giờ để lắp đặt được camera thì chúng ta cần phải mua thêm hai thứ nữa thì các bạn mới có thể lắp đặt hoàn tất được. Đầu tiên là các bạn sẽ mua thêm là một cái thẻ nhớ và một cái đế. Đối với các bạn mà lắp lên tường á thì mình khuyên các bạn nên mua đế L này thay vì đế hộp vuông. Cái đế L này lắp lên nó sẽ đẹp hơn nhiều. Đế này nó sẽ đi kèm với một bật ốc luôn. Một lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái này. Đây, bây giờ mình đi qua cái con cam chính này này. Đây là sản phẩm camera iMount A32 mới nhất, mới ra năm 2024 mình. Trước đấy thì nó ra cái sản phẩm là A22 thì cũng tương tự thôi. Tuy nhiên thì A32 thì sẽ nét hơn. Con này nó sẽ tương tự như cái đời trước, nó là vỏ nhựa luôn. Xoay 360 được này. Đó. Rồi, xoay lên xuống được này. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách lắp đặt. Thì đầu tiên á, các bạn để lắp đặt thì mình sẽ gắn thẻ nhớ vào trước. Thẻ nhớ các bạn gắn ở đây này. Ở dưới con cam nó có một cái khe thẻ nhớ này, nó có cái hình thẻ nhớ này. Mình nhớ đặt đúng chiều thẻ nhớ nha. Đó, các bạn đặt đúng chiều, gắn vào, ấn vào nghe nó cái tắt cái là được. Đó, mình nghe thấy không? Lại này. Đó, khi nào mà cái thẻ nhớ nó dính vào như vậy là được này. Rồi, các bạn để ý giúp mình nha. Cái này là một cái lỗi đầu tiên mình chỉ cho các bạn này. Trong trường hợp mà các bạn ấn vào mà nó còn chưa vào hết mà các bạn đã ráp lên rồi thì khi con cam này nó xoay xuống, cái thẻ nhớ này sẽ cấn ở dưới này là gãy thẻ nhớ luôn nhé. Cho nên là mình lưu ý mình nhớ ấn vào khi nào nó lún vào trong như vậy và mới được nha. Rồi, gắn thẻ nhớ xong. Tiếp theo thì các bạn gắn chân đế. Cái chân đế này mình hướng dẫn nhanh các bạn sử dụng. Đầu tiên ấy, là các bạn lấy dấu hai cái lỗ này trên tường này. Đó, mình lấy hai cái dấu này trên tường, khoan 6 ly vào tường ha. Sau khi khoan 6 ly vào thì mình bắt cái phần này vào trước. Mình bắt cái lờ này vào trước. Còn cái miếng này á thì các bạn sẽ gắn đi sau. Cái bứt ốc đi kèm của nó này. Đổ ra. Hai con tắc kê này là để bắt cái đế L này vào tường. Đấy, khi mà mình khoan 6 ly và mình đóng cái tắc kê này vào. Đó. Rồi xong mình bắt hai con ốc này vô. Là xong cái phần đế. Đó. Ok chưa? Còn cái phần này mình bắt như sau. Cái miếng này nè là cái miếng để bắt đế cam. Mình đặt vào đây. Mình bắt hai con vít này vào. Đế L nào cũng vậy thôi, mẫu mã nào nó cũng sẽ bắt như thế này hết. Đó, đại khái là các bạn bắt như thế này. Còn cái ốc này các bạn bắt như sau. Là khi mà các bạn đã lắp như vậy xong rồi nè, các bạn gắn cam vào đây này. Đó. Thì khi cái miếng này lên này, mình sẽ gắn vào đây. Đó, gắn vào đây này. Đó. Rồi, con ốc này sẽ bắt gài vào đây. Là xong. Các bạn có thể bắt cái này vào đây trước cũng được, rồi treo lên. Hoặc là các bạn gắn cái đế L này xong trước rồi các bạn treo lên, các bạn gắn cái này vào. Cái này nó có cái ngàm nè, mình nhìn này mình thấy có cái ngàm không? Đó, nó có cái ngàm ở đây này. Rồi,
để bắt cái này á thì mình để vào đúng cái ngàm đó, mình xoay vào khịch là nó dính đó. Ốc này là tại mình mới vặn hướng dẫn các bạn, nhưng mình vặn hờ hờ thôi ha, còn các bạn vặn là phải vặn chắc vào nhá. Rồi là xong cái phần bắt vào tường. Còn cái phần nguồn các bạn cắm như sau. Nguồn thì dễ, cắm sạc điện thoại thôi mà. Đây, các bạn lấy cái nguồn này ra. Chân này là chân micro USB này, mình sẽ gắn vào đây. Rồi, cái này gắn vào đây. Cái này gắn vào đây. Cắm vào ổ cắm điện. Xong. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài cái con camera này lên điện thoại. Thì khi mà các bạn cấp nguồn ấy, trước khi cài thì mình phải kiểm tra đèn đóm nhá. Khi mà cấp nguồn vào đèn nó phải xanh như vậy, đang chớp như thế này mới được này. Còn trong trường hợp nó hiện màu đỏ hay là không có đèn thì các bạn kiểm tra lại phần nguồn xem mình đã cấp điện đủ chưa. Đó. Khi nào mà chớp đèn như thế này mới cài được nhé. Rồi bây giờ mình sẽ lấy điện thoại mình cài cho các bạn xem. Rồi trên điện thoại chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên các bạn mở giúp mình app cửa hàng CH Play này. Rồi chúng ta sẽ tìm app là iMail Live này. Rồi các bạn sẽ cài cái app này về. iMail Live. Rồi khi mà các bạn đã cài đặt app iMail Live xong thì chúng ta sẽ tiến hành mở cái app này lên. Đó. Tiếp theo các bạn chọn vào đăng ký. Phần chọn quốc gia khu vực các bạn chọn về Việt Nam nhé. Rồi bấm tiếp tục này. Phần này nó sẽ gồm hai phần, phần điền số điện thoại và phần mật khẩu. Các bạn có thể tạo bằng email luôn, tuy nhiên đây mình sẽ tạo bằng số điện thoại cho nó đơn giản, vì số điện thoại thì ai cũng có cả. Ở đây số điện thoại các bạn sẽ nhập số điện thoại này. Rồi, mật khẩu các bạn lưu ý giúp mình, mật khẩu là đặt 8 đến 32, bao gồm là chữ số, chữ cái, ký hiệu. Trong đó bắt buộc phải là chữ viết hoa, chữ viết thường và chữ số. Rồi, các bạn cứ vậy theo đặt thôi. Tức là nó sẽ bao gồm là có chữ hoa, chữ thường và số nữa. Đó. Rồi, ở bước này nó sẽ gồm gửi mã xác minh. Các bạn nhìn thấy nó ghi không? Đối với từ năm 2024 á, là iMail nó sẽ gửi mã xác minh về Zalo. Trong trường hợp mà các bạn số điện thoại không có đăng ký Zalo thì các bạn có thể bấm vào nút cần thay đổi phương pháp tiếp nhận mã này. Các bạn chọn vào số điện thoại và chọn gửi mã xác minh, là nó sẽ gửi cái mã xác minh vào cái số điện thoại của các bạn. Còn đây thì mình có Zalo cho nên mình sẽ lấy mã xác thực ở trên Zalo. Đây, nó cũng gửi cái mã về đây này. Rồi, chúng ta lấy cái mã này chúng ta bỏ vào thôi. Đăng ký thành công. Rồi, ở cái bước này á, anh em sẽ chọn OK này. Phần này thì khuyên các bạn mới sử dụng iMail thì chúng ta chọn tiêu chuẩn. Chọn tiêu chuẩn luôn ha. Chế độ xem trực tiếp mình cũng chọn tiêu chuẩn luôn, nó dễ xem hơn. Rồi, hoàn thành. Cái này các bạn cứ bấm sau đó đi. Khi mà mình ra được cái giao diện như vậy là hoàn tất cài app rồi. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta thêm cái con camera này vào trong cái app này. Thì đầu tiên các bạn sẽ bấm vào cái dấu cộng ở góc trên cùng bên phải này, có cái dấu cộng này, bấm vào. Mình chọn vào nút quét bằng mã QR này. Rồi, cho phép, nó hỏi cái gì thì cứ cho phép để nó cấp cái quyền cho cái camera này chạy này. Ở dưới cái đít của con camera á, đối với cái dòng này thì cái mã QR nó nằm dưới đít. Với cái dòng này mã QR nó nằm ở dưới mặt dưới của cái con camera này. Tùy theo mẫu camera mà cái mã QR nó sẽ nằm ở vị trí khác nhau. Các bạn cứ đi kiếm một cái mã QR nó sẽ nằm ở trên thân camera thôi. Như con này nằm dưới đít này. Rồi, để đưa vào quét thôi.
khi mà quét nó ghi này, thấy không? Đèn led nhấp nháy chấm xanh liên tục này, tức là cái đèn này phải chớp liên tục thì các bạn mới cài được nha. Còn tất cả các trường hợp khác là cài không được. Ở đây thì chúng ta sẽ chọn tiếp theo. Rồi, nhớ bật định vị lên nhé. Rồi, tiếp theo, ở cái bước mà chúng ta cài mật khẩu Wi-Fi đây này, thì các bạn lưu ý, ở đây nó có hướng dẫn là chúng ta chỉ cài bằng sóng 2.4, không cài bằng sóng 5G, cũng không cài bằng sóng Wi-Fi 6 nha. Còn nếu như mà các bạn muốn tìm hiểu xem là sóng 2.4, sóng 5, Wi-Fi 6 thì các bạn có thể tìm hiểu ở trên Google, hoặc là mình sẽ giới thiệu cho các bạn ở một cái video khác. Rồi, ở đây chúng ta sẽ bấm vào cái nút hai chiều ở đây này, chúng ta bấm vào đây, chúng ta chọn vào cái sóng 2.4. Ở nhà mình thì sóng này là sóng 2.4 này. Chọn vào đây. Quay trở lại app. Đó, chọn sóng này, ở dưới này chúng ta điền mật khẩu Wi-Fi, bấm tiếp theo. Ở đây nó sẽ hỏi là kết nối với thiết bị ứng dụng iMail Live muốn dùng mạng Wi-Fi tạm thời để kết nối với thiết bị của bạn. Bước này các bạn cứ bấm kết nối. Đây, khi mà bấm kết nối xong thì nó sẽ chuyển qua màn hình kết nối camera với lại là app iMail Live. Thì trong bước này các bạn chờ. Đó. Nếu mà mạng nhanh á, thì mình sẽ chờ đâu trong khoảng 5 đến 10 giây là nó sẽ kết nối luôn. Còn trong trường hợp mạng chậm thì các bạn chịu khó chờ khoảng 20 đến 30 giây. Trong trường hợp mà lỗi mạng thì các bạn có thể chúng ta tiến hành lại từ đầu, từ cái bước mà quét mã thiết bị chúng ta tiến hành lại. Rồi, ở đây thì nó ghi là nhập tên cho thiết bị này. Chỗ này thì chúng ta có thể nhập tên, ví dụ con cam này thường mình sẽ đặt như sau. Cam này lắp ngoài cửa thì chúng ta sẽ ghi là cửa trước này. Đấy. Các bạn gắn nhiều cam thì các bạn sẽ thêm vào đây để về sau thì chúng ta giám sát cho nó dễ. Ở đây mình ghi là giám sát nhà cửa chẳng hạn. Rồi tiếp. Cái này là đám mây, thì chỗ này các bạn cứ bấm sau đó nhé. Cái này khi nó cho 30 ngày dùng thử nhưng mà về sau này nó sẽ thông báo nhiều, rất là mệt. Chúng ta cứ bấm sau đó thôi. Rồi, thiết bị đã được thêm thành công này. Sau đó này, ok nhá. Rồi, camera đã chạy rồi này. Rồi, đối với camera mới cài đặt xong thì mình khuyên các bạn chúng ta sẽ tiến hành thêm một bước nữa. Đó là nó sẽ có cái nút cập nhật ở đây này, màu đỏ nào. Thì camera này lưu kho có khi là vài tháng, cho nên là trong cái khoảng thời gian này nó sẽ ra rất là nhiều cái bản cập nhật mới. Chúng ta cứ cập nhật lên bản cập nhật mới nhất để cho nó ổn định. Mình bấm vào cái nút màu đỏ đó, xong đó chúng ta chọn nút nâng cấp. Rồi, nâng cấp lên. Rồi, khi nào mà trên app báo nâng cấp thành công là đã hoàn tất rồi. Mình quay ra mình kiểm tra camera này, đã mất cái ảnh cập nhật màu đỏ rồi. Đối với cam mà vừa mới cài đặt xong thì chúng ta còn một số bước cài đặt như sau. Đầu tiên các bạn truy cập vào app iMail Live. Đó. Ở đây các bạn quan sát, đây là giao diện chính khi các bạn vừa truy cập. Cái phần camera này là cái phần camera mình vừa cài. Trường hợp các bạn cài nhiều camera thì nó sẽ hiển thị liên tục ở dưới này nữa. Đó. Bây giờ mình cần chỉnh con này, mình truy cập vào con này trước. Hiện tại bây giờ mình cần cài đặt thêm một số các tính năng sau. Đầu tiên là các bạn chọn vào nút cài đặt góc trên cùng bên phải này. Các bạn tìm giúp mình phần cài đặt lưu trữ, có cái tình trạng lưu trữ cục bộ này, các bạn mở lên. Các bạn mở cái phần ghi theo lịch trình lên. Trong trường hợp mà các bạn mở cái phần ghi theo lịch trình này thì nó sẽ ghi liên tục. Nó vừa ghi chuyển động này, nó vừa ghi liên tục các đoạn video này. Trường hợp mà bạn không mở nó chỉ ghi mỗi chuyển động thôi. Cho nên là cái phần này các bạn nên mở lên nhé. Tiếp theo các bạn quay ra này. Mình truy cập vào phần kéo xuống cuối cùng, nó có cái nút thêm. Đó, thì các bạn ở đây nó có cái nút là xoay hình ảnh. Chúng ta sẽ mở cái nút xoay hình ảnh này lên. Tại sao chúng ta sẽ mở cái nút xoay hình ảnh này lên? Thì mình giải thích cho các bạn cái nút xoay hình ảnh này như sau. Cái con cam này nó đang đặt ở cái vị trí đúng của nó là đặt để bàn. Đó. Nhưng mà khi mà các bạn lắp đặt á, vào trong cái đế L này thì các bạn lại treo ngược nó lên như thế này. Thì cái tính năng của cái nút xoay hình ảnh này là lúc mà các bạn treo ngược, hình ảnh nó đang bị ngược đúng không? Các bạn bấm nút xoay hình ảnh nó sẽ quay đúng lại cái hình ảnh của mình. Đó. Đấy là hai cái cài đặt quan trọng nhất.
Rồi, có một số cái cài đặt như sau. Trường hợp mà các bạn không có thích nó gửi thông báo nhiều thì mình có thể truy cập vào phần thông báo. Mình chọn phần cài đặt tin nhắn này, mình tắt đi này. Đó, nó sẽ ghi là không thể nhận cảnh báo thiết bị sau khi vô hiệu hóa tính năng này. Trường hợp mà nó gửi cảnh báo nhiều, các bạn không thích gửi cảnh báo. Ví dụ như camera này mình lắp trong kho hoặc là mình lắp ở một cái nơi mà chỉ khi nào mình cần thiết mình mở ra mình coi thì mình nên tắt cái tính năng này đi, nó gửi cảnh báo liên tục luôn. Rồi, báo động thì các bạn có thể truy cập vào phần thiết lập báo động này. Ở đây nó có phần phát hiện con người. Phần này mình khuyên nên mở. Còn phần theo dõi thông minh này thì mình khuyên là trường hợp các bạn nhà nhiều cam thì chúng ta sẽ mở cái này. Còn trong trường hợp mà nhà một cam thì chúng ta không nên mở cái này. Theo dõi thông minh là con cam nó sẽ tự động chuyển động theo người. Đó. Ví dụ như người đi đâu nó sẽ chuyển động theo con cam theo đấy. Đó. Nhưng mà đối với một cam thì mình không nên mở cái tính năng này lên. Còn tại sao thì mình sẽ giải thích cho các bạn ở một cái video khác. Rồi, phần âm thanh. Báo động âm thanh bất thường. Đấy, thường thì cái tính năng này mình cũng sẽ để tắt. Rồi, nãy mình mở cái phần xoay này, nó đang quay cái hình ảnh lại này, thấy không? Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng. Con cam này vừa lắp đặt nó không có cái nhiều cái gì dữ liệu để chúng ta có thể hướng dẫn. Bây giờ mình sẽ truy cập vào cái camera ở nhà mình để mình có thể hướng dẫn các bạn chi tiết hơn. Rồi, đây là cái con camera ở nhà mình đã lắp đặt để mình theo dõi nhà. Thì nếu như các bạn nhiều cam á, thì ở trên này nó có nút play này, chúng ta có thể bấm nút play, chúng ta có thể coi một lúc 3 cam luôn. Rồi, đối với cam mà có thể xoay được như dòng này á, thì chúng ta sẽ, ví dụ như con này đang coi lên trần này, mình muốn xoay con này thì mình nhấp vào con này. Đó, sau đó mình sẽ chọn vào biểu tượng xoay. Ở đây nó có nút play ngoài này này, chúng ta bấm vào đây, nó sẽ ra biểu tượng giúp chúng ta có thể xoay được cái con camera này. Đó. Rồi, bây giờ trong trường hợp mà chúng ta cần xem lại thì chúng ta sẽ chọn vào cái con camera mình cần xem lại. Ví dụ như mình muốn coi lại con phòng khách này đi, chúng ta chọn một con phòng khách này. Rồi, chúng ta bấm qua cái phần thứ ba này, mục thứ ba này ở đây. Đó, coi lại này. Đấy, các bạn có thể kéo lên. Ở cái phần này mình có thể chọn lại cái ngày mình cần xem lại này. Trường hợp mà các bạn coi lại nhiều ngày trước á, thì mình có thể bấm trực tiếp vào đây luôn. Bấm trực tiếp vào cái ô đó, nó sẽ hiển thị ra giao diện cái chấm màu vàng ở dưới này này là cái ngày mà video được lưu. Ví dụ như đây mình muốn coi lại thì chỉ coi lại maximum là coi lại được ngày 3 tháng 11 thôi. Mình không coi được ngày 12 tháng 11 nữa. Tại vì cái bộ nhớ nó đã đầy rồi, nó không có lưu ngày 2 nữa rồi. Đây, ví dụ mình coi lại ngày 3 này, bấm vào. Rồi, ok, đây là cái cách để mình coi lại. Cơ bản là các bạn đã cài đặt và lắp đặt xong hoàn tất camera iMount. Trong trường hợp mà các bạn thấy video này có ích với các bạn hãy like và subscribe để mình có động lực làm các video tiếp theo. Rồi, cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.